Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món phở gà trộn, một món ngon của người Hà Nội. Thì ngoài cách ăn phở truyền thống đó, để đổi vị, mình có thể làm cái phở gà trộn này với cái nước sốt chua ngọt thấm vào từng sợi phở, hấp dẫn lắm luôn. Thì cách làm đơn giản không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món phở gà trộn này với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi sơ chế thịt gà trước, thì tùy mình thích nha. Mình có thể sử dụng nguyên một con gà, hoặc như nhà Diễm thích ăn đùi gà thì Diễm có 4 cái này. Diễm cân là 1,2 kg. Đây là đùi gà đông đá mà Diễm đã để tan hoàn toàn rồi. Thì cái túi gà này Diễm mua ở Mini nha. Diễm thấy rất là ngon, tại vì là gà nuôi ở nông trại á, nên thịt nó không có bị bở như là gà công nghiệp bình thường. Còn nếu mà mình có gà ta chạy bộ hoặc là như gà ở Việt Nam á, thì mình nấu nguyên một con á, cái da nó giòn nè, cái thịt nó dai rất là ngon. Mình sẽ bắt một ấm nước sôi khoảng 1 lít đó, và mình chế nước sôi lên trên da gà như vậy, giúp cho da gà nó săn lại hơn. Và những cái vi khuẩn bên ngoài cái da gà nó cũng sạch. Sau đó mình sẽ rửa lại gà một lần nữa, chỗ nào mà còn lông hoặc là phần da dư như vậy á, thì mình cạo ra cho sạch. Và mình lưu ý là sau khi mà làm gà xong mình phải rửa lại những cái dụng cụ cho thiệt là sạch sẽ. Tại vì trong thịt gà sống nó có cái vi khuẩn không tốt cho sức khỏe. Diễm lấy một cái nồi ha, và Diễm cho vào 2 củ hành tây đã lột vỏ. Tiếp theo là 30 g gừng, mình cắt ra thành từng cái lát như vậy. Và mình bật bếp lên, mình để cái lửa lớn á. Bây giờ giống như mình nướng cái củ hành cho nó thơm và nó vàng như vậy. Sau khi mình thấy củ hành và gừng á, nó đã vàng và thiệt là thơm thì mình nhắc khỏi bếp liền nha. Và mình để ở đây cho nó nguội một tí xíu, rồi mình sẽ bắt lên bếp mình nấu cái nước lèo. Vì hôm nay mình làm món phở gà trộn, mình không cần cái nước lèo nhiều. Vì vậy Diễm chỉ cho vào đây 1,8 lít nước thôi. Và bây giờ á, mình bật bếp lên, mình để lửa lớn và mình nấu cho cái nước này nó sủi tăm lên. Sủi tăm chứ là không phải sôi nha. Thì cái nhiệt độ của nước nó khoảng cỡ 60 cho tới 70 độ C là được. Đó, sủi tăm như vậy thì mình cho đùi gà hoặc là nguyên con gà vào. Và bây giờ mình sẽ nấu cho thịt gà chín. Diễm nêm vào đây trước 2 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường phèn. Và mình cũng để lửa lớn á. Bây giờ mình nấu cho cái nước này nó sôi lên. Khi mà sôi á, mình đừng có để cho nó sôi sùng sục nha. Khi mà Diễm vừa thấy sôi như vậy nè, thì Diễm sẽ hạ xuống cái lửa. Mình giữ làm sao cho nó sôi nhẹ. Và mình hớt những cái bọt dơ đồ cho nó thật là sạch. Sau khi hớt bọt sạch rồi thì mình đậy cái nắp nồi lại. Và bây giờ mình nấu gà. Diễm sẽ hạ xuống cái lửa nhỏ ha, mình giữ làm sao cho nước nó sôi nhẹ và mình nấu trong vòng 40 phút. Nếu mà mình muốn xem cách nấu nguyên con gà thì mình xem video phở gà Diễm có chia sẻ rồi nha. Sau 40 phút á, thì mình sẽ tắt bếp, mình tắt lửa đó, và mình tiếp tục mình để gà ở trong cái nồi này, đợi thêm 10 phút nữa rồi mình mới vớt gà ra. Trong thời gian này á, thì mình sẽ đi chuẩn bị sẵn một cái thau nước lạnh. Mình dùng nước mà mình nấu chín, mình để nguội đó, rồi mình cho thêm vài cục nước đá vào. Thịt gà sau khi để trong nồi thêm 10 phút á, thì bây giờ mình vớt ra. Để kiểm tra thịt chín hay không á, thì mình có thể dùng đũa đó, mình xiên vào ngay giữa của cái đùi gà. Mình thấy nó không còn cái nước màu hồng chảy ra thì cái thịt đã chín. Nếu mà mình nấu nguyên con gà thì mình cũng kiểm tra như vậy nha. Vớt ra thì mình ngâm vào trong cái thau nước lạnh này khoảng chừng 3 tới 5 phút à. Mình ngâm như vậy để cho thịt gà nó không có bị bở và phần da gà nó không có quá mềm. Nếu mà mình có gà chạy bộ hoặc là gà ta Việt Nam thì mình làm theo cách này, cái da gà rất là giòn luôn. Bây giờ để cho cái da gà nó có cái màu vàng hấp dẫn hơn thì Diễm sẽ sử dụng bột nghệ. Đây là cái hũ bột nghệ Diễm dùng nè. Diễm lấy ra đây là 1/2 muỗng cà phê ha. Để cho thịt gà nó thơm và nó hấp dẫn hơn nữa thì mình bây giờ đi chuẩn bị cái dầu tỏi. Diễm có ở đây là 5 cái tép tỏi, Diễm cân được khoảng 20 g. Mình sẽ đập cho nó dập ra nha, mình không bằm mà mình đập nó dập ra như vậy. Mình bỏ cái vỏ đi. Lấy cái nồi mình cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ làm cái dầu tỏi này để tí xíu nữa mình làm cái nước sốt chua ngọt luôn. Diễm lấy 20 g tỏi đập dập Diễm cho vào và mình để cái lửa trung bình nha. Mình sẽ phi cho cái tỏi này nó thiệt là thơm.
Khi mà mình thấy cái tỏi nó chuyển sang màu vàng nhạt á, là mình sẽ nhắc khỏi bếp. Mình đừng có đợi cho nó vàng quá thì cái tỏi giống như nó dễ bị đắng. Đó, như vậy thì Diễm nhắc khỏi bếp nè. Và Diễm sẽ lấy ra một muỗng canh. Diễm cho vào trong phần bột nghệ. Như vậy thì cái hỗn hợp phết lên cái da gà nó vừa thơm mà cũng bổ dưỡng nữa. Khuấy cho thật là đều, rồi sau đó mình sẽ lấy một cái cọ, hoặc nếu mà mình không có thì mình dùng muỗng cũng được. Mình phết lên trên cái da gà. Phết thật là đều ha, trên phần da thôi. Sau đó mình để ở đây cho thịt gà nó nguội hẳn. Cái dầu nghệ này á, mà mình phết mình để thịt gà càng lâu á, thì nó càng bám dính vào trong cái da gà hơn. Bây giờ mình quay qua trở lại tiếp tục với phần nước lèo. Nước luộc gà thì mình sẽ thấy nó có một cái lớp mỡ ở bên trên, đó là mỡ gà ha. Thì cái lớp mỡ này á, bây giờ Diễm sẽ múc ra khoảng 2 muỗng canh để Diễm sẽ sơ chế cái phần hành và gừng mình cho vào trong cái nước lèo, giúp cho cái nước lèo của mình nó thơm hơn rất là nhiều. Còn nếu mà mình nấu nguyên con gà thì mình sẽ lấy cái phần mỡ ở bụng gà, mình thắng cho mỡ nó chảy ra, mình dùng thì nó lại càng thơm ngon hơn nữa. Diễm sẽ vớt cái củ hành nè, rồi gừng ra khỏi nồi nước lèo luôn nha. Nếu mà mình muốn cho cái nước lèo thiệt là trong á, thì mình có thể rây lại. Ở đây Diễm có là 3 cái rễ ngò. Thì nếu mà mình không có rễ ngò thì mình có thể sử dụng hạt ngò, hoặc là mình bỏ qua cũng được. Nhưng mà có rễ ngò thì giúp cho cái nước lèo nó thơm lắm. Tiếp theo là 15 gram gừng, mình gọt vỏ và mình cắt thành từng cái lát mỏng. 20 gram hành tím ha, và mình cũng cắt ra thành từng lát như vậy. Bắt cái chảo mỡ gà lên bếp thì hồi nãy mình múc ra khoảng 2 muỗng canh á. Và mình bật bếp lên để cho cái phần mỡ này nó nóng. Khi mà mình thấy nó sôi lên như vậy, tại vì nó có một ít nước trong đó đó, thì mình sẽ cho liền rễ ngò, gừng và hành tím vào. Và mình để cái lửa trung bình. Bây giờ mình sẽ chiên cho hành tím, gừng, rễ ngò này nó thiệt là thơm luôn. Khi mà mình thấy cái hành tím á, nó chuyển sang cái màu vàng nhạt ha, đó, mình nên trở nó như vậy nha, rất là thơm. Thì mình sẽ nhắc khỏi bếp và mình lấy cái hỗn hợp này mình cho vào lại trong nồi nước luộc gà. Đây là cái cách giúp cho nồi nước lèo của phở gà nó thiệt là thơm. Nếu mà mình nấu phở gà nước á, mình nên áp dụng cái cách này ngon lắm luôn. Mình sẽ nêm lại cái nồi nước lèo nha. Tại vì đây là phở trộn, vì vậy cái nước lèo này mình sẽ nêm cho nó có cái vị nhạt thôi, không phải là đậm đà. Diễm cho vào đây 1 muỗng canh bột nêm gà, 1 muỗng cà phê đường phèn và 1/3 muỗng cà phê muối. Mình nên nêm lại cho vừa khẩu vị nhà mình nha. Lưu ý là không có nêm mặn ha. Tại vì cái phở á, khi mà mình ăn nó có cái vị chua ngọt. Nếu mà mình nêm cái nước lèo này đậm đà quá thì nó sẽ bị mặn. Nấu cho nồi nước lèo sôi trở lại, hớt bọt. Vậy là mình đã xong cái nước lèo rồi. Bây giờ mình nhắc khỏi bếp và mình sẽ lấy một phần của cái nước lèo này để mình làm nước sốt chua ngọt mình trộn vào trong phở. Diễm múc ra đây là 600 ml cái nước lèo nha. Mình chỉ lấy phần nước lèo thôi. Nếu mà không thích ăn mỡ nhiều thì mình có thể gạn bỏ bớt cái phần mỡ gà ra. Phần dầu tỏi hồi nãy mình phi thơm đó, còn lại nhiêu đây? Mình lấy 600 ml nước lèo á, mình cho vào luôn. Và bây giờ mình nêm ha. Thì Diễm sẽ cho vào 60 gram đường. Nếu mà mình có đường vàng mình dùng thì cái màu càng đẹp hơn. 100 gram nước tương, thì đây là nước tương chấm ăn bình thường hiệu Maggi. Cái chai Diễm dùng là chai này. Vì vậy nó có cái vị ngọt chứ không có mặn ha. Nếu mà mình sử dụng nước tương khác thì mình nên nêm lại. 6 gram muối giúp cho cái nước sốt đó nó đậm đà hơn. Và bây giờ mình nấu cho nước sốt nó sôi lên. Khi mà nước sốt sôi thì mình sẽ cho giấm vào. Diễm dùng giấm là 7%, vì vậy Diễm cho 20 gram. Nếu mà mình dùng giấm mà 5% thì mình nên cho 22 gram. Cái nước sốt này nó sẽ có cái vị chua ngọt và nó mặn ha. Mặn nhưng mà không phải quá là mặn thì mới ngon. Nếm lại thấy vừa khẩu vị nhà mình rồi thì mình nhắc khỏi bếp. Bây giờ mình qua mình xắt thịt gà. Thì cái món phở gà trộn này mình sẽ lóc thịt ra khỏi phần xương luôn. Mình cắt thịt gà thành từng cái lát mỏng như vậy, lúc mà mình trộn với phở thì cái nước trộn nó thấm vào trong thịt gà mới ngon.
Do thịt gà này Diễm sử dụng là gà đông đá, vì vậy cái thời gian nấu Diễm nấu hơi lâu hơn tí xíu, giúp cho cái thịt gà nó chín kỹ hơn. Còn nếu mà mình sử dụng gà tươi bình thường thì Diễm nghĩ 4 cái đùi gà này mình nấu chừng 35 phút là được. Lấy xương ra và mình cắt thịt gà thành từng cái lát mỏng, có độ dày khoảng 1 cm là được. Phần xương gà mình lấy ra, mình có thể cho vào lại trong nồi nước lèo giúp cho nồi nước lèo của mình nó ngọt hơn. Rau ăn kèm với lại món phở gà trộn này thì mình nên có ngò rí nha. Ngò rí mình dùng kiểu giống như là rau thơm luôn đó. Mình để như vậy mà không có cắt nhỏ nha. Tiếp theo thì Diễm sẽ có hành lá. Phần hành xanh thì mình cắt nhỏ, mình cho vào trong phở trộn. Còn cái đầu hành trắng thì mình cho vào trong nồi nước lèo cho nó thơm. Và cuối cùng là mình sẽ có giá. Giá thì mình cho vào mình trần sơ trong bánh phở luôn. Để tạo thêm cái độ giòn, bùi và thơm cho món phở gà trộn thì mình có đậu phộng rang nè, hành phi và tương ớt. Tương ớt mình nên có nha, giúp cho cái phở gà trộn nó cay cay nhẹ, rất là hấp dẫn. Phần hành xanh thì mình cắt nhỏ nha, đừng có cắt to quá, tại vì mình cho vào trong cái tô phở khô Đây là cái bánh phở mà Diễm dùng nè. Cái bánh phở này thì thời gian mình trụng nó rất là nhanh. Và Diễm lưu ý là lúc mà mình trụng thì mình cũng đừng có nên trụng lâu quá. Tại vì nếu mà mình trụng lâu mình trộn vào trong cái tô phở làm cho cái bánh phở nó nở ra, nó mềm không có ngon. Thì khi mà nước sôi thì Diễm sẽ cho bánh phở vào và mình luộc khoảng 3 phút thôi nha. Khoảng 2 phút rưỡi mình kiểm tra, mình ăn mình thấy nó còn cái độ dai cứng cứng là được, không có đợi cho nó mềm. Thì mình cho giá vào nè và mình đổ ra liền, không cần phải xả lại nước lạnh để cho nó ráo nước là mình cho vào trong cái tô. Sau đó mình sẽ cho cái nước sốt chua ngọt vào. Dưới lượng bánh phở là 200g thì Diễm cho khoảng 100ml cái nước sốt chua ngọt này nha. Đó, mình cho vào mình phải thấy nước nhiều như vậy, nhưng mà khi mà mình trộn thì cái nước nó sẽ thấm vào trong cái sợi phở. Như vậy thì cái sợi phở nó mới đậm đà mới ngon. Mình để nguội tí xíu là nó sẽ rút vào, nó không còn nước nhiều như vậy nữa. Rồi mình xếp gà lên trên nè. Tiếp theo mình sẽ cho ngò. Ngò mình chỉ lặt ra như vậy thôi nha, không có cắt nhỏ. Cho thêm hành lá lên trên nè. Hành phi, nên cho nhiều nhiều thì nó sẽ thơm. Và đậu phộng, rắc thêm miếng tiêu nữa. Rồi cho thêm tí xíu tương ớt nha. Dưới công thức này thì mình có thể nấu được từ 5 cho tới 6 tô, tùy mình ăn là cái tô nhỏ hay là tô lớn. Khi ăn mình sẽ múc kèm theo một chén nước lèo nhỏ. Mình hâm nước lèo lên cho thiệt là nóng múc ra rồi mình cho thêm hành lá và tí xíu tiêu lên trên. Phần phở trộn cái sợi phở nó chua chua ngọt ngọt không phải quá mềm nè. Có những cái miếng thịt gà bên trong vừa dai vừa ngọt, thấm gia vị. Thêm phần nước súp ngọt thanh, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món phở gà trộn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.